mọi người. Chắc đây là lần thứ 2 mà các bạn đã gặp Linh ở trên kênh Quỳnh Anh Xin rồi đúng không? Và tuần trước thì chị Linh đã qua nhà mình chơi, thế nên là hôm nay mình lại rủ qua chơi tiếp. Và hôm nay thì bọn mình sẽ nấu một món ăn, một bữa ăn rất là ngon. Mình cũng không biết là làm món gì, tại vì tí nữa đầu bếp sẽ nấu, còn bọn mình chỉ là giúp việc thôi, không trực tiếp nấu bởi vì là chắc là cũng không được công gia chánh lắm đúng không? nói chung là cũng có hạn. Các bạn đi chợ cùng chúng mình nhá. Nhiệm vụ của mình là bây giờ phải mua rau răm, xiên que và muối ớt. Một túi xiên que. Rau răm là cái rau gì? Rau răm là rau ăn trứng vịt lộn. Nhưng mà Linh hơi lo lắng một tí là ở trong cái siêu thị này, siêu thị Vinmart thì sẽ không có rau răm. Muối ớt này. Ui, muối chấm hảo hảo đấy. Muối chấm hảo hảo. Ăn món gì? Em ăn mì tôm ở trên nhà. Muối ớt này có phải là cái muối ớt anh ấy cần không nhỉ? Không, đây là muối ớt để chấm hoa quả. Còn chắc là anh sẽ cần một cái muối ớt đấy đúng không? Chắc là cái này mà, muối ớt Tây Ninh mà. Ui Anh nghĩ là cái hậu đậu. Nhìn hoài ở đây chưa thấy cái muối ớt gì khác, hay là có phải là hạt tiêu không? Chị này tìm muối ớt thì muối ớt, tức là có phải hạt tiêu không? Ok, thôi muối ớt. Rau răm đâu nhở? Ăn ổi không? Đấy chị mua hoa quả đi. Đây. Yay, một bó rau răm. Không thể ngờ là chúng mình tìm được rau răm ở đây. Blueberry kìa. Dâu có vẻ ngon đấy. Đấy, mua 3 thứ rồi mà lan man đến triệu rồi đây. Có xiên que ở trong keo lắm. Mỹ Nam của chúng ta đã đến rồi đây. Đeo khẩu trang, mọi người đã đoán ra chưa? Hôm nay cô Xin đã tài trợ bộ trang phục đến từ thương hiệu Sin, S-E-N. Các bạn vào Instagram Sin để mua bộ đồ này nhá. Có màu các bạn nhé. Có mã giảm giá gì cho fan của em Trendy không nào? Fan của em Trendy nhập code của Trendy được giảm 10% các bạn nhé. Ok. Không thanh luôn. Anh rất là vui bởi vì anh không bị bắt mặc bộ đồ này. Anh sẽ làm 3 món, tất cả các món ăn đều là seafood hết. Món đầu tiên là một hấp gừng. Thứ hai là tôm nướng muối ớt. Và món thứ ba là món tủ của anh, đó là ốc hương hấp chả và lá chanh. Rất trông chờ bữa ăn ngày hôm nay. Bây giờ mình sẽ bắt đầu giúp anh. Okay. Ngon thịt đầy luôn đấy. Nhưng mà tôm không được to lắm, giống với anh làm simple thôi hả? Anh thích thế. Mà anh cũng hay chế tạo ấy, như là hôm nay anh có thấy cái củ quế ớt này anh sẽ bỏ vô đậu. Nhưng là anh chưa thử bao giờ đúng không? Nhưng mà anh nghĩ là nó sẽ ok lại. Wow. Xong rồi ra mình đổ ra hành tỏi. Ngon đấy. Ngon đấy. Cái Em có búa. Một cái gì đó nó vậy nè. cái rau răm này ăn những cái gì nhỉ? Rau răm ăn với tất cả luôn đấy. Em thơm rất cả man đấy. Anh cảm thấy như đầu tư của bếp than. Đúng luôn. Nhà ở ngoài mà đúng được rồi. Cái này nấu bếp than ngon hơn rất nhiều. Hai bụng nem thôi, muối chấm. Mình sẽ để món này ở đây, cũng giống như vậy. 20 phút sau mình sẽ nướng nhé. Em bố em nghiện một 3 bữa. Một 3 bữa luôn. Con gì ngoài con mực. Bố em mà gặp anh chắc bố em. 2 món ngon nhất rồi. Vâng. Tính ra anh học với ba mẹ em ghê á. Thật đấy. Sao nhỉ? Hay gặp không? Ra mắt nhỉ? Hôm nào nhỉ? Ra mắt nhá. Vừa ăn xong với ba em, xong mà nhảy qua karaoke với mẹ em luôn, đúng không? Hợp lý, bolero luôn. Mẹ phải giữ anh ở đây mãi mãi. Làm con nuôi luôn nhá. Trời ơi, nhưng ngoài hàng anh nào không lệch đi đâu. Cái tôm vinh là anh muốn là hải sản mình mua nó phải ngon. Đúng rồi. Còn mấy cái này nó support thêm. Thực ra là đúng là phải ngon, không cứ luộc hết. Đúng, chính xác.
Anh biết hôm xem up karaoke của anh lên và rủ các chị em vào, eo ơi đẹp trai thế hay thế, kiểu em sợ quá không. Nhưng mà lâu lâu hình như tuần nào em cũng có live show karaoke chị em ở nhà em ấy đúng không? Anh chị em ở nhà em như là một hoạt động từ đi nhé. Nhưng mà ngày nào mình cũng có vui. Nhưng mà vui mà. Em cũng thích karaoke đúng không? Như là một activity giải stress khủng khiếp mà luyện giọng nữa cơ. Anh rất là thích giọng em với lại Salim nhá. Hai người giọng rất hợp với nhau. Anh đã xem Salim này. Em rồi, tại nó hay mà. Đừng thấy em cười mà nghĩ em vui nha. Như vậy mà không phải vậy. Cái này mình cắt một cũng phải chuyên nghiệp lắm đấy. Đúng rồi. Nghĩ là cắt ngay này. Xin giỏi đấy. Thì ăn một tầm tách như thế mà. Xong rồi cắt khoanh thôi đúng không? Vâng. Món này là lần đầu tiên làm nha mọi người. Bố em ăn nhiều nhá, chỉ muốn ăn thì em chưa làm bao giờ. Và Linh đã tổng hợp được khá nhiều câu hỏi dành cho Shin ở đây để Shin sẽ trả lời. Và Linh sẽ đọc lên cho Shin trả lời nha. Đang như một MC ở đây nhỉ nhở. MC thực sự luôn đấy. Biết là MC đấy. Cách Shin giữ dáng. Cách của em là em cơ thể em không béo. Em ăn hoài không béo à? Vâng, nhưng mà em vẫn phải tập gym một tuần. Ngày trước thì đợt làm nhà thì hơi thả xuống xanh thì người nó sẽ hơi gầy và nó không có cơ. Bây giờ thì tuần phải được 3 buổi. Tuần 3 buổi, mỗi buổi bao lâu? Mỗi buổi là một tiếng rưỡi thôi là đã quá nhiều rồi. Thế còn anh Minh thì sao? Anh á hả? Anh là một người rất dễ tăng cân nhưng mà cũng rất là dễ xuống cân. Mọi người thay đồ anh như là một cái bong bóng ấy. Vài ngày gặp anh là rất là gầy, vài ngày gặp anh thì béo khủng khiếp luôn. Anh là em tim anh đấy. Nếu mà anh nên khi mà mọi người nhìn anh khi mà looking good in shape á là anh phải tập rất là nhiều mỗi ngày, hầu như là mỗi ngày everyday. Anh gặp PT của anh là nhiều nhất luôn trong tất cả những người trong một xã hội này luôn, tại vì ngoài công việc ra là anh chỉ gặp PT and everyday. Mỗi ngày anh tập mấy tiếng? Mỗi ngày anh tập ít nhất là 2 tiếng. Ồ, 2 tiếng là cực lắm đấy. Bình thường em tập chỉ 1 tiếng thôi. Tập với lại bị mệt ý, đúng không? Anh không ăn tinh bột, hạn chế lắm luôn. Thèm lắm mới ăn một cái cơm, một tí cơm. Với lại nên rất là ghen tị với những người giống như là đúng rồi đấy, đây là ăn hoài không béo. Yeah, Linh cũng rất là dễ bị tăng cân đúng không? Vậy là đây chúng ta có 2 team khác nhau, một team kiểu trên tuổi, một team đã đến tuổi. Tiếp theo, các KOL làm như thế nào để các nhãn hàng mời làm đại diện ạ? Đây câu này chắc là dành cho Thiên Minh rồi. Cả 3 người đây. Cả 3 người á. Đúng rồi đấy. Các KOL làm như thế nào đây? Ai nói là làm ca sĩ. Ở đây thì không có ai làm ca sĩ mà vẫn được mời đúng không? Quên à, ca sĩ cạnh chị. À, nhỉ? Anh đã từng thôi. Trời, câu chuyện 13 năm. Nhưng lúc này em cũng nhớ anh là một người ca sĩ anh ạ. Chứng tỏ là người ca sĩ thành công đúng không? Quá thành công. Hôm nay anh đi talk trong một cái trường quốc tế ở cấp 3. Xong rồi một cái người professor trong đó có đặt câu hỏi là tại sao là một cái bạn học sinh ở trong đó là biết anh tưởng là bạn sẽ nói ok, biết anh thông qua work của anh, công việc kinh doanh của anh là gì. Xong rồi nó nói em biết anh này từ khi là tại vì lúc em 7 tuổi, 8 tuổi gì đó đã xem phim bên này đó. Đúng rồi. Nên anh mới join với cái lớp này. Xong mà anh cảm thấy là hồi xưa anh nghe giống như vậy á, khi mà anh làm photographer anh nghe những cái điều đó anh hơi xấu hổ một tí. Tại vì á, tại sao là người ta cứ nhớ, tại vì anh đóng chỉ duy nhất một bộ phim thôi. Mà mọi người rất là nhớ cho đến bây giờ, và đi hát cũng 2 năm. Người ta nói là mãi mãi là ca sĩ tu teen á. 17 tuổi anh đã bắt đầu nổi tiếng rồi. Và 20 tuổi là anh đi du học, là chỉ hơn 3 năm thôi anh làm hoạt động trong cái công việc này thôi. Nhưng mà đến bây giờ mọi người vẫn nhắc lại và nhớ đến cái điều đó. Có một chút xíu là bây giờ thì khi mà nghĩ lại thì mình thấy là mình tự hào. Tại vì ở giai đoạn quá nhỏ giống như vậy mà mình mà được mọi người nhớ đến cho đến bây giờ đã già rồi mà cũng nhắc tới cái đó. Anyway, là một cái remind mọi người cũng là một good memory. Giống như hồi xưa 17 tuổi cũng đóng 5 online đấy, thì bây giờ mọi người vẫn công chúa Tường Vi. Trong khi toàn những người là nổi tiếng từ lúc 17 tuổi. Mình là 17 tuổi vẫn đang không biết gì, đụt tóc hai mái, không đi học. Hồi xưa 17 tuổi em cũng đóng phim, em cũng đâu biết gì đâu, chỉ nên em toàn vào vai ngốc nghếch không à. Ngốc nghếch hả? Nhưng bây giờ thấy em vẫn ngốc nghếch mà. Vẫn ngốc nghếch. Tóc có bao nhiêu màu thì đối với anh em vẫn là một người rất là ngốc nghếch đấy. Shin là em thấy là trẻ hơn tuổi anh ạ, tinh thần rất trẻ trung. Shin có một cái rất là vui khi mà gặp Shin á, với cái năng lượng của Shin đó là cảm giác là cái cô đó vậy là trong người của cổ hay trong đầu của cũng là như vậy. Đúng rồi không đấy. có gì gọi là phức tạp hơn đấy. Nhưng mà nhiều khi bị lộ quá anh ạ, muốn nói dối thử một lần mà cũng không được. Vậy hả?
Thôi, em biết có một câu á, người ta nói là gì không? Mỗi khi á, mà mình dối lòng á, hoặc là mình nói dối á, một cái điều gì đó không đúng ở trong lòng của mình á, là mình chết đi một ít đấy. Đúng không? Nói hôm nay là cảm giác là khó chịu. Chính bản thân mình mới là người khó chịu, chứ người nghe nữa họ đâu có biết là vậy có nói dối hay không đâu. Và câu hỏi tiếp theo, local brand nào của Việt Nam mà mọi người thích? Local brand. Em là thích anh chủ Tinker Dreamer nhá. Em là thích anh chủ Tinker Dreamer nhá. Local brand về fashion mà. Thì Mê-Man nhá. Thôi đừng, Mê-Man. không cần. Như này là có nói đúng cái điều mình nghĩ không nào? Thôi thật sự nha, thực sự là nếu mà anh thì anh rất là thích Yeah Studio của Lâm Nhật Hàn. Local brand. Sao lại hơi vô tích rồi phải không? Không phải nói nhiều nữa đúng không? Sao xin là buồn cười quá. Đúng không? Nó đâu có cái nào. Em hỏi xin đi, anh trả lời cho. Khá nhiều đúng không? Em hỏi xin trả lời Anh nói thì sao? Trả luôn đi. Quay ngược lại. Đấy. Này. Anh còn một brand nữa anh thích anh. Anh biết nhưng mà anh quên tên brand đấy. Có. Brand của Nam ấy. London. Yeah. Vậy là xin đã sắp xong. Em thử về này chị làm mà. Chị sao nhỉ? Chị mới đi một lúc mà chị thấy em lao mà làm. Không có cái chăm chỉ. Không phải lao mà làm, chị đi quá lâu. Không ai làm nên phải làm. Hình như lần đầu anh chụp em là cho kênh 14 đấy. Đấy là lần đầu luôn á. Bộ hot girl ấy. Em biết lần đầu, em biết anh tại sao rồi. Em nói không? Không. Sao tôi không được sự nghe? Các bạn ơi, có một chuyện bí mật ở đây. Làm như là mình uống say. Có một chuyện bí mật mà nhiều người đỏ mặt ở đây. Một tiết lộ. Cũng không có gì bí mật lắm ấy nhỉ? Không, cũng không bí mật. Không phải bí mật, mà một chuyện rất là mắc cười đúng không? Nhắc lại hơi buồn cười, phải không? Phải lúc đấy không? Hay là cái đấy, hay là chụp kênh 14 bộ nhân vật 10 năm trước hay là sau đó? Anh chụp là anh đầu tiên gặp em. Nhưng mà em biết anh là chân rồi đấy. Anh sẽ... Rồi, nhớ. Up, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier, finish friends on my face. Looking like I'm from the deep. These no Cartier. Em thấy trên bàn làm rồi, xin vậy. Xin đã. Đi đâu có. Chỉ cắt một tí thôi. Ok. Hợp thế. Chính này này. Wow. Cái bắp tay em đi học đó thì chỉ là một dĩa là một con thôi. Xong rồi phải Don't sleep on me, Tempur-Pedic. That's a no. Spending dope for no reason. Got a ball head, Mr. Cleaner. Heard the big bags overseas, then we gon' go. Whoa, I press the button and the door go like, that money clip us not a new. Nó cứ nửa tây nửa ta. Vừa rau răm vừa cái xanh tây. Tropical Đồng Nai. Tropical Đồng Nai. Đi đúng không? Đúng có hàng ấy. Ngon, ok em. Wow. Giỡn chứ. Ôi. Xịn quá luôn. Đây là thành quả cả buổi chiều nay của anh Thiên Minh và mình và La. Có nhá.
Đây đây. Nửa chiếc đây là thành quả cả ba chúng mình. Thấy không? Rau có pha nước chấm, Ít hay nhiều có thì băm tỏi. được. Ok, rất lớn. Ok rồi. Tí nữa cho rửa chén. Rửa chén nữa chứ Hợp gì. lý không? Ok. Đây, giới thiệu lại một thực đơn cả nhà lần nữa nhá. Đây, tôm được muối ớt này, mực hấp xả, Hấp gừng. hấp gừng và ốc hương hấp xả. À, mình sẽ chấm với lại nước ốc nhé, nước ốc tắc nhé. Mình nên cho tỏi vào đây nhỉ? Anh nghĩ không nên cho tỏi đâu, tại vì tỏi đã ướp gia vị rồi, có mùi tỏi. Bóc nó chóc lên. Tươi mà anh mua ở đâu nhỉ? Trong chợ đấy đúng Tôi không? rất đạn. Tươi dã man. Như kiểu xách tay được 1 phút thôi. Ngon lắm. Book anh về nhà nấu cơm bữa tối giá như nào? Anh nghĩ là hai đứa em sướng hơn, tại vì được ăn nấu, anh hiếm khi nấu cho ai ăn lắm. Em cũng Biết chưa kỳ rồi, lắm. anh ít khi up lên nấu ăn cho ai. Có nấu đúng một món này, mỗi lần anh nấu cái món này là anh sẽ up lên và anh làm đúng một món. Thực ra thì món này nó cũng không khó đâu, còn nấu quá nhiều Không. chỉ là bỏ ra đi. Cái này là còn nhiều ướp nhất là nhiều hơn. Cái này mình đâu ướp gì đâu. Nhưng mà ngon không là một vấn đề khác đấy. Vâng, vậy là tập vlog ngày hôm nay của chúng ta đã kết thúc. Một bữa ăn rất ngon. Xin cảm ơn sự vô cùng là đẹp trai của anh mình và nấu nướng rất tài nghệ. Cộng với lát nữa hát rất hay thì mọi người tí nữa mọi người cũng sẽ biết nhé. Thực ra mọi người cũng biết rồi nhưng tí nữa mọi người sẽ nghe lại thì thấy là giọng hát bao năm vẫn vậy, vẫn hay như ngày nào. Rất cảm ơn anh Minh đã tài trợ bữa ăn hôm nay. Chúc mừng sinh nhật anh Minh. Happy birthday. Để tất cả những người nào mà em có kiểu là ai mà tha đồ ăn, đãi đồ ăn là sẽ được chúc mừng sinh nhật luôn. Ba này sao nhở? Nhảy anh ơi, cho nhảy xuống nhanh thôi, lệch sóng quá đi mất. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video này. Nhớ like và subscribe Quỳnh Anh Xin để xem thêm những nội dung hát hò nhé. Còn vlog đến đây là hết. Bye. Bye bye. Bye bye cả nhà. A few moments later. Tôi mong em từ đây hãy xa